Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống hoa lan từ cành hoa. Hãy lựa chọn những cây đang xanh tốt và phát triển nhanh. Khi những bông hoa trên cành đã hết, đây là thời điểm rất tốt để các bạn tiến hành nhân giống cây. Các bạn hãy cắt ngang đây. Và những phần hoa đã nở xong như thế này thì chúng ta sẽ không sử dụng được. Các bạn hãy lựa chọn những phần nhô lên của cành hoa, vì những phần này luôn có chứa cây nhỏ sẽ phát triển được rất nhanh từ những vị trí này. Sau đó sử dụng bột quế. Các bạn sẽ bôi vào đây. Nó sẽ giúp cho phần này được khô một cách tự nhiên và cây sẽ không bị nhiễm khuẩn. Sau đó các bạn cắt lại một lần nữa. Và cách làm này để giúp cho phần này không bị dập. Những phần này có mầm hoa rất nhỏ nên chúng ta sẽ bỏ đi. Sau đó các bạn sẽ gỡ lớp vỏ này ra. Hoa lan nhỏ sẽ được phát triển ngay tại những vị trí này của cành hoa. Sau đó các bạn sử dụng một củ hành. Và chúng ta sử dụng phần vỏ của một củ hành là đủ. Vỏ hành có tính kháng khuẩn và giúp cho hoa lan phát triển. Sau đó các bạn hãy cắt nhỏ ra. Và đây là nguồn dinh dưỡng rất tốt cho những cây hoa lan phát triển nhanh. Cho tất cả vỏ hành này vào lọ. Cho vào 1 lít nước đun sôi. Các bạn sẽ để sau 2 giờ. Sau khi nước đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó hãy đặt cành hoa lan vào đây. Và các bạn cho nước này vào. Và chúng ta sẽ ngâm như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan nhỏ được hồi sinh rất nhanh. Sau đó các bạn sử dụng phần nước còn lại này. Chúng ta sẽ chăm sóc cho cây hoa lan này. Và chúng ta nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Lá sẽ xanh, cây sẽ khỏe mạnh hơn. Và những cây hoa lan của các bạn sẽ phát triển được rất tốt. Vỏ hành có tính kháng khuẩn và là chất hữu cơ. Nó sẽ rất tuyệt vời cho mọi loài hoa lan phát triển được rất nhanh. Và với cách làm này, các bạn sẽ hồi sinh được những cây hoa lan luôn được khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn có thể dùng nó
để chúng ta phun cho những cây hoa lan này. Và cách làm này sẽ giúp cho hoa lan của các bạn không bị nấm, không bị côn trùng. Và nó sẽ bảo vệ cho những cây hoa lan luôn xanh và rất khỏe. Với cách làm này, nó sẽ thúc đẩy giúp cho cây được phát triển rất nhanh. Sau đó các bạn hãy tưới ngay vào gốc của cây. Nó sẽ bảo vệ cho những cây hoa lan luôn được khỏe. Và cách làm này sẽ hỗ trợ rất tốt cho những cây hoa lan bị yếu và kém phát triển. Cây sẽ xanh và rất khỏe mạnh. Sau đó các bạn lấy cành hoa ra. Và đến lúc này, cành hoa đã hấp thụ được những dưỡng chất có từ nước vỏ hành. Các bạn cho sáp của đèn cày vào đây. Và đây là một trong những cách làm để bảo vệ cho phần này không thấm nước. Và cành hoa sẽ được bảo vệ trọn vẹn hơn. Nó sẽ không bị thối phần này. Chúng ta sử dụng mút cắm hoa. Sau đó các bạn ghim cành hoa lan vào đây. Và nó sẽ được cố định như thế này. Các bạn cho nước lọc vào. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước. Mút cắm hoa sẽ hút nước lên để hỗ trợ cho cành hoa ẩm. Và điều này sẽ giúp cho những mầm nhỏ trên đây phát triển thành những cây hoa lan nhỏ rất nhanh. Đặt ở nơi khô ráo, thoáng mát và phải có ánh sáng. Ở những nơi có nhiệt độ ấm áp thì cây hoa lan này sẽ được hồi sinh rất nhanh. Các bạn chỉ dùng những ly nhựa như thế này và không cắt lỗ, đậy lại. Kết quả sau 4 tuần, hoa lan đã được phát triển trên cành hoa. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan được phát triển rất nhanh. Cây sẽ rất khỏe mạnh. Luôn có những cách làm, nhưng đây là biện pháp đơn giản và rất dễ. Những phần ở dưới đây thường dinh dưỡng sẽ nhiều hơn, nên mầm hoa sẽ to và khỏe. Và những phần gần ngọn hoa thì dinh dưỡng ít, nên mầm hoa sẽ nhỏ. Đây là điều hoàn toàn bình thường. Các bạn kiên trì, chúng ta sẽ nhân giống được những cây hoa lan phát triển được nhanh hơn. Và khi cây đã được phát triển tốt như thế này, các bạn sẽ tiếp tục để vào. Và hãy kiểm tra mực nước ở đây. Và sau 25 ngày tiếp theo, hoa lan đã được lớn dần lên. Chúng ta sẽ luôn có được những cây hoa phong lan hồi sinh từ cành hoa. Và là một trong những cách làm rất đơn giản. Khi các bạn sử dụng cách làm này thì những phần ở gần gốc cây nó sẽ được phát triển rễ nhanh và nhiều hơn. Còn những phần ở trên thì nó sẽ phát triển chậm. Đây là một trong những điều rất bình thường.
và chúng ta thường xuyên theo dõi để bổ sung nước ở đây. Mình sẽ tiếp tục đặt vào như thế này và không được dịch chuyển chậu cây, để cây hoa lan của chúng ta nó sẽ được lớn nhanh và dễ. Kết quả sau 2 tháng tiếp theo, hoa lan đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta phát triển rất nhanh từ cành hoa. Một trong những cách rất đơn giản, các bạn có thể giúp cho cây hoa lan của chúng ta nó sẽ được phát triển nhanh. Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, các bạn sẽ rất yên tâm để trồng lại. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách và trên kênh có thêm nhiều phụ đề để các bạn lựa chọn. Rễ cũng đã phát triển được tốt hơn. Những cây ở gần gốc nó sẽ được lớn nhanh và to hơn so với những cây ở phần trên. Và chúng ta sẽ tách ra để trồng. Các bạn sẽ trồng lại bằng vỏ thông. Các bạn cho rêu vào để giúp cho cây được giữ ẩm tốt hơn. Luôn có những cách làm đòi hỏi các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Vì đối với hoa lan luôn có cây rất nhanh và những cây rất chậm. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.